muốn trang trí thì các bạn chỉ biết trang trí. Ví dụ như là bao quanh bên ngoài vậy nè, nó bao quanh bên ngoài cái chỗ mình có chừng bao trang trí sao cũng được, tùy các bạn. Để xem có rồi. Nếu các bạn nào muốn làm mình chơi cái này á thì có thể nói mình. Cái này là thấy giống là Minecraft, hơi giống thôi nha, nhưng mà lâu lâu giới thiệu lần bực lắm. Bỏ tiền thì hơi bị lâu ấy. Lại mấy cái này cũng có mắt sinh tồn nữa các bạn, nhưng mà chơi nó lâu, chơi lâu lát á, lát cái nó lại nó lát á, thì các bạn phải nhìn lên nếu bị lắc gì đó, bạn nhìn lên cái nó bớt lắc xíu. Gì xong, quá đơn giản. Ra rồi cái nút này đây. Đấy. Ôi ơi. Ủa má, nó quýnh nó hoài, nó không sợ con chó này nè. Đi tới các bạn nhi, hồi nãy ba mình chửi con chó ba lần nữa nha. Bay cao gần tới học chơi luôn. Đây. Hồi nãy là ba mình chửi con chó nên mình mới cướp lại. Rồi video tới đây là hết. Các bạn nhớ subscribe và đăng ký cho mình nha. Nhớ like nữa nha. Bạn bye bye. Và hẹn gặp lại video lần sau. Bye bye.